Hello, xin chào khán giả của Đài Sài Gòn TV 55.3 đã giữ màn ảnh với chương trình Sức Khỏe và Đời Sống hôm nay. Chúng tôi đang nói về sự nguy hiểm của hút thuốc lá, rồi hút thuốc lá hoặc là ở trong cái nhà người hút thuốc lá hay là ở chỗ làm của người hút thuốc lá thì nó rất là nguy hiểm. Phần 1 chúng tôi nói về mấy cái bệnh của hút thuốc lá cũng như là ung thư phổi, bệnh tim, bệnh này bệnh kia. Thì hôm nay có một guest speaker là cô Jenny Cao tới từ American Heart Association. So let's welcome you back to the second part of the show. Thank you. Okay. Có người nói là hút thuốc lá nó rất là nghiện, một cái là không có thể bỏ được. Họ có thể bỏ cần sa ma túy hay là bỏ rượu cũng có thể bỏ được, mà thuốc lá nó rất là khó bỏ. Thì nó là một loại chất rất là nguy hiểm. Mình vừa hút thuốc lá xong một cái khoảng chừng 10 giây á, nó chạy lên cái màng óc trong đầu mình, nó làm cái người mình cảm thấy phê đi, có thể good đi. Thì nó rất là nghiện, cũng như là có con cá ở đây, có cái cần câu nó móc cho mình, một khi mình hút một cái là mình không có bỏ được. Cũng như mấy đứa nhỏ nếu mà nó bắt đầu nó hút á, thì con nít mà bắt đầu hút thuốc nó nói nó hút và nó chơi nó thử thôi, nhưng mà nó hút xong một lúc là nó bị dính luôn, nó không bỏ được thuốc lá. Còn có một điều hút thuốc lá thứ hai nữa mình muốn nói là ngoài cái hút thuốc lá là hút thuốc lào. You recognize the picture here? I do. It looks like a hookah. Hookah tiếng Anh tức là hút thuốc lào. Thì họ nói là hút thuốc lào á, có rất là nhiều chất độc và chất nicotine của hơn là thuốc lá. Thì so hookah, this is about 3 more times nicotine than regular cigarettes. Hookah is something that young kids are starting at an early age. And unfortunately, they have clubs for that, and that's a problem. Unfortunately. Hút thuốc lào sự thật nó là nguy hiểm hơn thuốc lá nữa. Chỉ muốn cho khán giả biết cái phần này thôi. They say a typical 1-hour hookah session can produce as much as several packs of cigarettes. That's scary. That would be very scary. Tức là hút lào khoảng chừng trong 1 tiếng đồng hồ kéo mấy cái thôi, mà hơn khoảng chừng mấy gói thuốc lá. Okay. So really, how many Americans die related to smoking and smoking exposure per year? Take a wild guess. I think I know the answer to this one. It is 500,000. Yeah. Đúng rồi, câu hỏi là bao nhiêu người chết mỗi một năm ở Mỹ này về lý do hút thuốc lá hoặc là bị ngửi mùi thuốc lá rồi sinh ra rất là nhiều bệnh, thì khoảng chừng nửa triệu người, cái số đó rất là cao. Một điếu thuốc lá đó nó giảm cái đời sống cho mình khoảng chừng 11 phút. Thì nếu mà hút thuốc với lại buồn hay là đi hút thuốc hay là hút thuốc xong bị buồn, sự thật hai cái đó là nó giống nhau hết trơn. Mấy điếu thuốc lá nói là điện tử á, thì sự thật họ không biết, nhưng mà mình nghĩ là nó cũng nguy hiểm thôi. Nó không phải là chỉ có hơi nước của khói thuốc lá thôi, không có khói, nhưng mà sự thật đó là nó có rất nhiều, cũng có thể có nhiều rất chất độc trong đó. Tốt hơn hết là nên bỏ thuốc lá. So the bottom line, stop smoking, right? Yes, and support communities that have environments that help people stop. So stop smoking, staying healthy. So let's move on to how do you really quit? Thường á, thì họ nói là muốn nghỉ thì nên lựa một cái ngày nào có ý nghĩa một chút xíu cho gia đình. Ví dụ như là lễ sắp tới hay là con cháu nó sanh nó đẻ, thì bây giờ mình nghỉ hút thuốc lá rồi đi gặp bác sĩ. Tốt hơn đi gặp bác sĩ để lấy một cái toa. Thì nếu tự mình bỏ được thì bỏ được, mua thuốc ở ngoài chợ, mua găm mua kẹo rồi nó có chút xíu chất thuốc lá rồi nó từ từ nó giảm xuống, hoặc là thứ đi bác sĩ nói bác sĩ biết tìm thuốc lá. Rồi tất cả có mấy cái website, mấy cái số này kia rồi cũng có thể gọi lên, nhưng cái này cho mấy người nói tiếng Anh Mỹ chút xíu để họ hiểu. Tiếng Việt Nam mình nó cũng hơi khó. Nhưng mà there is some help with either CDC or Tarrant County where they do Vietnamese. Tell me about it. Yes, so the Tarrant County Public Health Department has this wonderful program. It's 4 weeks and it is for free. And so residents in Tarrant County can go and sign up for this class, and they'll get a little package with all the tools to help them quit, like a little stress ball, and then they'll also get information. Is it in Vietnamese at all? They do have the option to do some of the material in Vietnamese. Okay. Cô Jenny nói là ở Tarrant County thì họ có một cái lớp dạy phụ mấy người muốn nghỉ hút thuốc lá. Có thể có người nói trên được Việt Nam, về có giấy, có cách hướng dẫn làm sao mà bỏ thuốc lá được. So that's very useful. I just gotta tell the audience that what's available. Wonderful. So let's go talk straight to the Smoke Free Initiative for Arlington. Wonderful. So what we know is that even if you're a non-smoker, and if you have never ever smoked, you could still be harmed by the consequences of secondhand smoke. Khoảng 20% của mấy cái ung thư phổi là từ do cái người bị không có hút thuốc lá trực tiếp, nhưng mà hửi cái mùi thuốc lá trong gia đình là trong chỗ làm ở đâu đó. So let's move on to how are we going to do this. So a little bit about the American Heart Association. We are the largest and the oldest
voluntary organization dedicated to heart disease and stroke. Okay. Cái chuyên khoa American Heart Association là họ phụ trách về làm sao mà ngừa bệnh tim với lại ngừa đừng bị stroke, đứt kịch mạch máu trên đầu. Just translate straight for you. What the organization is doing. So. And so this is kind of interesting because we were founded in 1924, and this is a picture of one of the meeting agendas. And some of the items on there talk about all the medical treatments, but not about prevention. And that just shows you how much we've come from focusing purely on medical treatments to also thinking about prevention. Wow. Có một cái slide ở đây nói là cái hội này họ đã ra đời rất là lâu rồi, từ năm 1924 tới giờ, gần 90 năm rồi. Thì hồi xưa là chỉ làm cách nào trị bệnh tim, bệnh hút thuốc lá này kia, nhưng mà bây giờ là phải ngừa thì nó tốt hơn. So we move right into prevention. Perfect. So this is why in the last decade we've set a really ambitious goal to increase the cardiovascular health of all Americans by 20%. While reducing deaths from cardiovascular disease and stroke by 20%. Họ nói là mục tiêu chương trình của họ là muốn tất cả người Mỹ này sẽ bớt bệnh tim được 20%, rồi stroke khoảng chừng 20% tới năm 2020. It's in the next 8 years. Yes. Okay. We have a lot to get done. My math's incorrect. Next few years. We're at 2017. So. I was hoping for 8 years. Okay. We did talk about the second harms of the secondhand smokes already, right? Yeah. And so, like one of the highlights here, what we know is that secondhand smoke causes your chance of suffering from a stroke to increase by 20 to 30%. And the other thing is it affects pregnant women in a very specific way, causing you to potentially have low birth weight babies. Cái hình này là hồi nãy tôi nói về người lớn bị stroke, bị đứt cột máu trên đầu này kia, nhưng mà sự con nít trẻ em á là nó bị nhiễm trùng lỗ tai này, rồi nó cũng bị bệnh ho, rồi bệnh cảm phổi, rồi bệnh nhiều khi mấy đứa trẻ tự nhiên nó ngủ rồi nó mất đi luôn. Mấy đứa trẻ mà dưới 1 năm đó. I was talking about the SID syndrome in children I didn't get to mention earlier. So. Nếu mà một người mà đi làm cho một cái chỗ, một cái hãng, một cái xưởng á, thì họ cũng có quyền lợi là họ muốn được cái không khí sạch sẽ, không có mùi hút thuốc lá. Translate it for you. So what are the smoke-free policies here? Perfect. So you see that in this map, it shows the United States, and all the states in blue are where there are smoke-free laws. So that means everybody in those communities are protected from being exposed to secondhand smoke in their workplace. But you'll notice that Texas is not one of those states. Okay. Trong cái hình trên này là ở nước Mỹ này, nếu mà cái tiểu bang là một cái hình màu xanh á, tức là họ có mấy cái chỗ làm không có cấm hút thuốc lá hay là cấm có cái mùi thuốc lá trong đó, nhưng mà Texas đặc biệt lại chưa có cái chương trình đó, thành ra mình cũng bị thiệt thòi. So basically we got work to do. Yes. So what we're trying to do is to make sure that the two largest cities in Texas, which is Fort Worth and Arlington, are smoke-free. And the other important thing is that both these cities are some of the largest in the nation without a smoke-free policy. Texas mình thì có hai cái thành phố rất là lớn là Fort Worth với lại Arlington, nhưng mà hai thành phố này đặc biệt là thành phố lớn nhưng mà lại không có cái chương trình là coi như là cấm hút thuốc trong chỗ làm. So just on that. So what are the goals? What are the plans here? Sure. So this is a map of the whole state, and you'll see that there are a lot of places where there are smoke-free policies, but much of the state is not covered. And what's really important that all workers are protected no matter where they live, no matter what job they have, because no one should have to choose a paycheck over their health. Tóm lại là có nhiều cái thành phố vẫn cho người công viên đi làm cái chỗ xưởng làm, cho hãng làm mà vẫn hút thuốc lá. Tức là mấy người đó làm, cái người mà đi làm họ không hút thuốc lá đó thì họ sẽ bị bệnh, thì cái đó rất là nguy hiểm. I think this is a repeated slide. So what can we do over here? Sure. I mean, our hope is that everybody in the community is talking to their parents, their grandparents, their kids about the harms of secondhand smoke. We also hope that people are going to be willing to text Arlington to 52886, and this way they'll be able to be up to date on the information that we have. And then if there's any questions, anybody can feel free to email me and share their stories about secondhand smoke, or if they have businesses that are trying to go smoke-free,
These are all options. Sự thật là cái điều ước muốn của hai người ở đây là tất cả mọi người, gia đình, anh chị em ai nếu mà bỏ thuốc lá, không hút thuốc lá được thì tốt. Rồi cũng có thể là mấy chỗ làm đó, rồi thì khuyên mấy người bỏ hút thuốc lá. Rồi nếu mà cần information gì đó thì ở đây có cái website hay là có một cái số text ở đây thì có thể text hay là email cô Jenny, jenny.cao@heart.org hay là liên lạc văn phòng bác sĩ Lâm, tôi cũng có thể phụ. So I will just tell them what our goals are and what we hope to do today, and we're going to wrap up the show. Wonderful. Okay. Chương trình tới đây cũng sắp sửa hết thời giờ rồi, thì hôm nay hy vọng là cái chương trình nói về hút thuốc hoặc là trong cái chỗ làm cũng có mùi thuốc lá, có người hút thuốc lá thì nó rất là nguy hiểm, thì hy vọng cái show có thể là làm cho 1-2 người lắng nghe bỏ được thuốc lá, hút thuốc lá thì có thể nó tốt cho sức khỏe của mình, mà tốt hơn sức khỏe cho tất cả bà con họ hàng, mấy người làm chung cho mình. Xin cảm ơn tất cả quý vị đã theo dõi chương trình Sức Khỏe và Đời Sống hôm nay. Xin hẹn gặp lại show sau. Jenny, say goodbye to the audience and we're done. Well, thank you again for your support and have a great day.